Hello tất cả mọi người đã đến với kênh Anh Minh Audio của mình nhé. Ở tập trước, sau khi được Trác Thanh Phong nói giúp, thì cuối cùng Dược Vương Viên Chủ mới được Tần Trần đồng ý trị bệnh. Mà điều kiện Tần Trần đưa ra là muốn Dược Vương Viên Chủ đưa Trần Đế Các thành một thế lực hạ lưu tại Triêu Thiên Thành này. Đồng thời khi Trần Đế Các đi vào hoạt động thì sẽ chia cho Dược Vương Viên Chủ một thành lợi nhuận, cùng với việc đối ngoại sau này sẽ do Dược Vương Viên Chủ đảm nhiệm. Nghe được lời này của Tần Trần, Dược Vương Viên Chủ liền biết Tần Trần muốn trói buộc mình vào Trần Đế Các. Nhưng hiện tại đang nhờ Tần Trần cứu mạng, nên Dược Vương Viên Chủ cũng chỉ còn nước đồng ý mà thôi. Để phòng tránh tình trạng bản thân làm không được thì Tần Trần lại không trị bệnh cho nữa, nên Dược Vương Viên Chủ liền nói: hiện tại ở Triêu Thiên Thành có rất nhiều thế lực đan đạo, nên để kiếm cơm được ở đây là rất khó. Tuy ta ở đây có chút danh tiếng, nhưng mà mấy việc buôn bán này lại không giỏi đâu. Nghe Dược Vương Viên Chủ nói vậy, Tần Trần nói: mấy việc đấy ngươi không cần quan tâm, đã có Trác Thanh Phong đi làm rồi. Nói xong, Tần Trần đưa 3 loại đan dược chủ đạo hiện giờ của Trần Đế Các cho Dược Vương Viên Chủ xem qua. Cầm 3 loại đan dược này trên tay, Dược Vương Viên Chủ liền nhận ra, đây chính là phổ thông ngưng huyết đan, chân lực đan và trùng nguyên đan. Nhưng mà sau khi đưa tinh thần lực vào dò xét qua, thì lại khiến Dược Vương Viên Chủ kinh ngạc đến ngây người. Vì Dược Vương Viên Chủ đã phát hiện ra 3 loại đan dược này dùng một loại thủ pháp luyện đan đặc thù để luyện chế, do đó mà dược lực đã tăng lên gấp đôi so với đan dược bình thường. Không chỉ có thế, Dược Vương Viên Chủ cũng nhìn ra được, loại thủ pháp luyện chế này chính là một loại thủ pháp luyện đan cao nhất trong vũ vực. Ngay khi phát hiện ra điều này, Dược Vương Viên Chủ khiếp sợ đến đứng bật cả lên, sau đó hướng Trác Thanh Phong hỏi: 3 loại đan dược này chính là do đan các tại Đại Uy Vương Triều các ngươi nghiên cứu chế tạo ra sao? Mà Trác Thanh Phong nghe thế thì xấu hổ nói: tiền bối đề cao vãn bối quá rồi, 3 loại đan dược này chính là do Trần Thiếu nghiên cứu ra, còn đan các thì chỉ phụ trách luyện chế mà thôi. Vừa nghe được lời này, Dược Vương Viên Chủ liền khiếp sợ nhìn sang Tần Trần. Về phía Tần Trần, thấy biểu hiện đó của Dược Vương Viên Chủ, thì hắn cũng không để ý mà liền nói: hiện tại không biết Dược Vương Viên Chủ đối với tình cảnh phát triển của Trần Đế Các trong tương lai thế nào. Nghe vậy, Dược Vương Viên Chủ không chần chừ nói: nếu đại sư đã nói vậy, thì việc của Trần Đế Các tại Triêu Thiên Thành cứ giao cho lão thân. Sau khi chuyện chính đã thành công tốt đẹp, Tần Trần liền hỏi Dược Vương Viên Chủ xem ở trong dược viên này có tỉnh thần hoa hay không. Nghe Tần Trần hỏi vậy, Dược Vương Viên Chủ cũng tùy ý nói: trong dược viên của ta có một gốc tỉnh thần hoa, nếu đại sư cần ta sẽ cho thị nữ đi hái rồi mang đến đây. Nói xong, Dược Vương Viên Chủ liền lấy ra một tấm lệnh bài để truyền tin cho thị nữ. Mà thị nữ kia lúc này vừa đuổi hết đám người Hứa Long ra ngoài, trong lòng đang suy nghĩ không biết hai người Tần Trần có xảy ra vấn đề gì không, thì đúng lúc này lệnh bài truyền tin của nàng ta liền sáng lên, theo đó có một đạo tin tức truyền đến nói nàng mau chóng đến đại sảnh. Tự nhiên lại bị viên chủ triệu tập như vậy, làm thị nữ này liền trở nên hoang mang lo sợ. Lúc này, trong đầu nàng hiện lên suy nghĩ, hay là viên chủ đã giết chết hai người Tần Trần rồi, hiện tại gọi mình đến xử lý hiện trường. Mặc dù nghĩ như vậy, nhưng thị nữ này cũng rất nhanh đi đến đại sảnh. Vừa mở cửa đi vào đại sảnh, nhìn thấy cảnh tượng Dược Vương Viên Chủ cung kính với Tần Trần, làm cho thị nữ này liền ngây ngốc tại chỗ. Mà thấy thị nữ này đứng ngây ra thế, Dược Vương Viên Chủ liền quát: Tiểu Thanh, ngươi làm gì thế, còn không mau đi hái tỉnh thần hoa về đây cho ta. Vừa nghe được tiếng quát của Dược Vương Viên Chủ, Tiểu Thanh lập tức bừng tỉnh trở lại, rồi nàng lập tức chạy đi hái tỉnh thần hoa ngay. Không lâu sau đó, tỉnh thần hoa đã được Tiểu Thanh mang về. Lúc này, Dược Vương Viên Chủ mới cẩn thận cầm tỉnh thần hoa đưa cho Tần Trần. Sau khi thu tỉnh thần hoa vào trong những trữ đồ, Tần Trần liền viết một phương thuốc đưa cho Dược Vương Viên Chủ rồi nói: ở đây ta có một phương thuốc, ngươi cứ theo hướng dẫn trong đó để điều trị. Nhưng phương thuốc này chỉ chữa phần ngọn chứ không chữa phần gốc, vì thế 1 tháng sau ngươi đến gặp ta, lúc đó căn cứ vào tình trạng bệnh tình của ngươi thì ta sẽ đưa ra phương án điều trị tiếp theo. Nói xong mấy lời này thì Tần Trần và Trác Thanh Phong liền quay người rời đi. Còn về phía Dược Vương Viên Chủ, khi vừa nhận lấy phương thuốc của Tần Trần, thì lão bà này liền thán phục không thôi. Mà đến khi thành tỉnh trở lại thì đã thấy Tần Trần rời đi rồi, thế là Dược Vương Viên Chủ liền nhanh chân đuổi theo để có cơ hội đưa tiễn. Mà lúc này, Tần Trần và Trác Thanh Phong cũng đã đi ra bên ngoài. Vừa thấy hai người đi ra, cả đám người ở đây đều ồ lên kinh ngạc, vì theo bọn họ nghĩ, Tần Trần đã đắc tội như thế với Dược Vương Viên Chủ, thì chết là không thể nghi ngờ. Mà ở một bên thấy hai người Tần Trần đi ra, Hứa Long không nói lời nào đã liền xông lên công kích. Thấy thế, Trác Thanh Phong đang định xông lên ngăn cản, thì như cảm nhận được điều gì, Tần Trần liền ngăn cản Trác Thanh Phong lại. Đúng lúc này, một thanh âm vang lên nói:
Ở trước cửa Dược Vương viên ta dương oai, là không đem viên chủ ta để vào mắt sao? Lời nói vừa dứt, thì một hư ảnh bàn tay xuất hiện chắn trước người Tần Trần và Trác Thanh Phong. Sau đó bàn tay này khẽ động liền đánh bay Hứa Long ra sau, tạo thành một cái hố rất to. Rồi sau đó, Dược Vương viên chủ liền xuất hiện bên người Tần Trần. Vừa ra đến nơi, Dược Vương viên chủ liền nâng tay lên, theo đó Hứa Long đang nằm như con chó chết trong cái hố kia liền bị nhấc lên không trung. Thế vậy, Hứa Long vội vàng nói, vãn bối vô tình mạo phạm viên chủ đại nhân, xin viên chủ đại nhân tha cho vãn bối lần này. Dược Vương viên chủ cũng không nói thêm lời nào với Hứa Long, mà lại quay sang Tần Trần hỏi xem xử lý tên này thế nào. Nghe Dược Vương viên chủ hỏi vậy, Tần Trần lãnh đạm nói, trực tiếp giết đi. Tần Trần vừa dứt lời, thì bàn tay Dược Vương viên chủ liền nắm chặt lại, theo đó Hứa Long ở trên không trung liền bị bóp nát. Sau khi xử lý xong chuyện này, Dược Vương viên chủ liền cho Tiểu Thanh đưa Tần Trần trở về. Không lâu sau đó, thì Tần Trần cũng đã trở về chỗ ở của Đại Uy Vương Triều. Khi về đến nơi, do chưa thấy đám người Lưu Thái trở về, nên Tần Trần liền đi vào bế quan. Vừa ngồi xếp bằng xuống, Tần Trần liền triệu hồi ra Thanh Liên Yêu Hỏa để bắt đầu luyện chế Tỉnh Thần Hoa. Ở dưới sự luyện hóa của Thanh Liên Yêu Hỏa, Tỉnh Thần Hoa bắt đầu hòa tan. Sau nửa canh giờ luyện hóa, thì Tỉnh Thần Hoa cũng triệt để hòa tan, rồi thu nhỏ lại thành một giọt thất thải dược dịch. Rồi ngay sau đó, hai tay Tần Trần liền bày ra một loại thủ quyết, thế là giọt thất thải dược dịch này liền nhanh chóng chui vào trong mi tâm Tần Trần. Giọt dược dịch này vừa tiến vào, Tần Trần lập tức vận chuyển Vạn Thần Quyết để hấp thu, theo đó tinh thần lực của Tần Trần lấy một tốc độ kinh người tăng lên. Sau một thời gian hấp thu dược dịch, thì cuối cùng tinh thần lực của Tần Trần cũng đột phá được thất giai. Mà theo tinh thần lực đề thăng, thì tu vi của Tần Trần cũng theo đó tiến nhập lục giai trung kỳ võ tôn. Mặc dù đã đột phá tu vi, nhưng Tần Trần vẫn không có ngừng lại, hắn liền bắt đầu vào quá trình ngưng luyện chân lực trong cơ thể. Một ngày trôi qua, khi đã cảm nhận thấy chân lực trong cơ thể đã ngưng luyện đến cực hạn, thì Tần Trần liền chuyển sang tu luyện Phá Cấm Chi Nhãn. Ngay sau đó, tinh thần lực trong cơ thể Tần Trần liền vận chuyển theo công pháp của Phá Cấm Chi Nhãn. Sau 3 ngày tu luyện theo công pháp của Phá Cấm Chi Nhãn, thì một con mắt thứ ba dần dần xuất hiện ở trên mi tâm Tần Trần. Mà theo Tần Trần tu luyện thì con mắt này càng trở nên chân thật, đến cuối cùng thì đôi mắt này như phảng phất mở ra vậy. Con mắt này vừa mở ra, thì thiên địa nguyên khí xung quanh đều được Tần Trần nhìn thấy rõ ràng. Sau đó, Tần Trần lại thôi động tinh thần lực, để thôi động Phá Cấm Chi Nhãn đến mức tận cùng. Rồi hắn liền nhìn sang vách tường, liền thấy ở phòng bên cạnh Tiêu Nhã cũng đang ngồi tu luyện. Lúc này mỗi một đạo kinh mạch vận chuyển trong cơ thể nàng đều bị Tần Trần nhìn thấy rõ ràng. Mà dưới Phá Cấm Chi Nhãn quan sát, thì tất cả quần áo trên người Tiêu Nhã liền trở nên trong suốt. Thế là một dáng người uyển chuyển cùng với hai ngọn núi hùng vĩ liền hiện ra trước mắt Tần Trần. Khi trông thấy dáng người nóng bỏng này, Tần Trần khí sắc liền cứng đờ, thiếu chút nữa thì chảy máu mũi. Mà Tiêu Nhã lúc này đang tu luyện, như cảm nhận thấy ai đang nhìn trộm mình thì đột nhiên mở mắt ra nhìn về phía vách tường phòng bên cạnh. Mà Tần Trần lúc này, khi thấy ánh mắt của Tiêu Nhã đột nhiên nhìn về phía mình như thế, thì lập tức liền rời ánh mắt đi chỗ khác, mà lúc này ở trên trán hắn cũng tràn đầy mồ hôi lạnh. Sau khi chuyển ánh mắt đến đại sảnh, thì Tần Trần liền thấy đám người Lưu Thái đã về, hiện tại đang tranh luận chuyện gì đó. Sau đó, Tần Trần liền thu hồi lại con mắt thứ ba này, rồi liền đẩy cửa đi ra. Nhưng vừa bước ra ngoài, thì hắn đã thấy Tiêu Nhã đứng ở một bên cửa chăm chú nhìn mình. Mà thấy Tần Trần đi ra, Tiêu Nhã liền hỏi, Trần Thiếu, vừa rồi ngươi ở phòng bên này tu luyện sao? Bị Tiêu Nhã hỏi vậy, làm trong đầu Tần Trần lại hiện lên dáng người nóng bỏng vừa rồi, làm cho hắn không nhịn được mà đỏ mặt lên. Mà trông thấy biểu tình cổ quái đó của Tần Trần, Tiêu Nhã lại nói, ngươi làm sao vậy? Trông thấy bộ dáng nghi ngờ đó của Tiêu Nhã, trong lòng Tần Trần liền cả kinh, rồi sau đó hắn cố gắng trấn định lại rồi nói, Tiêu Nhã, ngươi cũng là tu luyện ở phòng bên cạnh sao? Mà ta thấy đám người Lưu Thái hình như đang ở đại sảnh, ta qua đó xem có chuyện gì không? Nói xong Tần Trần liền ba chân bốn cẳng chạy thật nhanh đến đại sảnh. Nội dung tập này đến đây là hết rồi. Xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập tiếp theo nhé. Mọi người nhớ like và đăng ký kênh để nhận được thông báo sớm nhất khi mình ra video mới nha.